Bây giờ xin mời quý vị nghe một bài thơ mang khá đủ những nét đặc biệt của thơ tình số 392, bài Đêm Đơn. Bài này đã được Phạm Duy phổ nhạc và sẽ do nữ nghệ sĩ Kiều Loan ngâm diễn. Như quý vị đã biết, Kiều Loan là ái nữ của thi sĩ Hoàng Cẩm. Kiều Loan là người đã dàn dựng vào kịch thơ Lôi, vào kịch thơ mang tên của thân phụ, nổi tiếng của thân phụ, và cũng mang tên là Kiều Loan. Vở kịch này đã diễn tại San Jose, Houston và tại sân khấu Berkeley Theater, UCLA. Xin mời nữ nghệ sĩ Kiều Loan. Kiều Loan xin kính chào mừng sư phụ và kính chào toàn thể quý vị khán giả. Thank you.
rộng xuống bờ chỉ còn nàng thơ và tôi, ngày mai thì xa và đêm rất dài. Ta nằm giấu hồn trong vùng tắc xóa, nghe cả cuộc đời rộng xuống bờ. Chưa bao giờ cô đơn, buồn như chưa bao giờ buồn. Kiều Lan xin kính chào sư phụ và quý khán giả.